có những yêu thương nhỏ bé nhưng vĩ đại. Có những yêu thương của sự hồi hộp, chờ mong. Và có cả những yêu thương từ những khó khăn, trở ngại. Yêu thương lại đến từ những điều kỳ diệu. Yêu thương được vun đắp từ những phép màu. Yêu thương là niềm hạnh phúc vô bờ bến. Yêu thương tỏa giao gắn bó gia đình. Bệnh viện Bảo Sơn, y đức song hành.